Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, đến với chủ đề chuyện ma, tôi xin kể cho các bạn một câu chuyện rùng rợn đầy ly kỳ. Trong đêm không trăng, vùng quê yên bình bất ngờ chìm trong không khí u ám khi ma nữ kỳ bí xuất hiện dưới bóng cây bàng cổ thụ. Sự hiện diện của cô ta mang theo lời nguyền chết chóc, làm xáo trộn mọi thứ. Ông Kim Long, một doanh nhân tham vọng, quyết định xây dựng nhà máy tại mảnh đất này, bất chấp những lời cảnh báo. Khi những hiện tượng kinh hoàng xảy ra, ông buộc phải nhờ đến Minh Nghi, nữ thám tử trừ tà từ môn phái Ẩn Sơn. Minh Nghi đối đầu với ma nữ và Khô Lâu Vương, một thực thể kinh hoàng từ lòng đất. Với sự giúp đỡ từ các đồng môn, liệu cô có thể chiến thắng và giải thoát mảnh đất này khỏi bóng tối? Hãy cùng khám phá Thám tử Minh Nghi và bí ẩn Khô Lâu Vương. Trong một đêm không trăng tại một vùng quê yên bình của Việt Nam, bầu không khí tĩnh mịch bao trùm khắp nơi. Dưới bóng cây bàng cổ thụ, từng tán lá rì rào trong gió nhẹ, một ma nữ kỳ bí hiện ra. Bộ áo dài đen của cô phất phơ trong gió, tỏa ra luồng khí lạnh lẽo, khiến không gian xung quanh trở nên u ám và đáng sợ. Ánh mắt cô ta rực lên sắc đỏ rùng rợn, lấp lánh trong đêm tối. Như những ngọn đuốc ma quái từ địa ngục, cô lặng lẽ đào một cái hố dưới gốc cây, từng động tác cẩn thận và chính xác, như thể cô đã làm việc này vô số lần. Mỗi nhát xẻng như xé toạc màn đêm yên tĩnh, tạo nên âm thanh khô khốc vang vọng trong không gian lạnh lẽo. Gần đó, một chiếc túi vải đen nằm gọn dưới chân cô, bên trong chứa đựng xương cốt của một đứa trẻ. Ma nữ nhẹ nhàng lấy từng mảnh xương ra, đôi tay trắng bệch của cô di chuyển với sự khéo léo đáng sợ, xếp chúng theo một trật tự kỳ lạ dưới ánh đèn dầu leo lét. Những câu chú kỳ bí vang lên từ miệng cô, như những tiếng thì thầm ma quái hòa quyện với tiếng gió rít qua cành lá, tạo nên một bản giao hưởng âm u và đầy ám ảnh. Tiếng chú mỗi lúc một nhanh hơn, như một điệu nhạc từ địa ngục gọi hồn. Mục đích của ma nữ là luyện chế một bộ khô lâu, một sinh vật bất tử được tạo ra từ xương cốt người chết, có khả năng bảo vệ và tấn công theo lệnh của chủ nhân. Cô ta tin rằng với bộ khô lâu này, cô sẽ có sức mạnh vô song để đối đầu với bất kỳ ai dám xâm phạm lãnh thổ của mình. Sau khi hoàn tất việc xếp xương, ma nữ lấy ra một chiếc lọ nhỏ chứa máu của mình. Những giọt máu đỏ tươi nhỏ từng giọt lên các mảnh xương, khiến chúng phát ra ánh sáng xanh lờ mờ, như những linh hồn bị giam cầm trong địa ngục. Tiếng chú ngày càng nhanh và mạnh mẽ hơn, tạo nên một không khí căng thẳng và rùng rợn. Bất ngờ, một cơn gió mạnh ập đến, khiến ngọn đèn dầu tắt ngúm. Bóng tối bao trùm tất cả, chỉ còn lại ánh sáng xanh lờ mờ từ các mảnh xương. Ma nữ ngừng niệm chú, đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm vào bộ xương. Một tiếng rít ghê rợn vang lên, như tiếng thét của những linh hồn bị đày đọa. Từ trong bóng tối, bộ khô lâu bắt đầu cử động, đôi mắt rỗng tuếch của nó phát ra ánh sáng lạnh lẽo, từng khớp xương kêu lên những âm thanh ghê rợn khi nó cử động. Công việc hoàn thành, ma nữ hài lòng nhìn tác phẩm của mình. Cô nhanh chóng thu dọn đồ đạc, ra lệnh cho bộ khô lâu trốn dưới gốc cây bàng và biến mất vào màn đêm dày đặc. Sau khi cô ta rời đi, không biết từ đâu, một đàn quạ kéo đến và đậu kín trên cây bàng. Tiếng quạ kêu xé toạc màn đêm, tạo nên sự sợ hãi khôn cùng. Màn đêm trở lại với sự yên tĩnh đáng sợ, nhưng bên dưới gốc cây bàng, một sinh vật bất tử đang chờ đợi, sẵn sàng thực hiện những mệnh lệnh đầy tội ác từ chủ nhân của nó. 2 tháng sau, ông Kim Long, một doanh nhân đầy tham vọng, từ thành phố đến vùng quê yên bình của Việt Nam với ý định mua mảnh đất này để xây dựng một nhà máy. Mặc cho những lời cảnh báo về hiện tượng kỳ lạ và những câu chuyện ma quái xoay quanh nơi này, ông Kim Long vẫn quyết tâm thực hiện dự án của mình. Ông tin rằng với đủ tiền bạc và quyền lực, mọi thứ đều có thể vượt qua. Ngày đặt nền móng cho nhà máy, ông Kim Long mời một thầy cúng đến để thực hiện nghi lễ. Tuy nhiên, khi đến gần cây bàng, thầy cúng bỗng trở nên lo lắng, ánh mắt hoảng hốt và khuyên mọi người nên rời đi ngay lập tức. Ông Kim Long, với lòng kiên định và không tin vào những điều mê tín, quyết định tiếp tục mà không cần nghi lễ đặt nền móng. Ông cho rằng những hiện tượng lạ lùng chỉ là do tâm lý của người dân quá tin vào các câu chuyện ma quái. Nhưng rồi hàng loạt hiện tượng kinh hoàng bắt đầu xảy ra, khiến công nhân của ông gặp nhiều tai họa.
Ban đầu là những tiếng thì thầm đầy ma mị vang lên trong đêm tối, những giọng nói không rõ nguồn gốc khiến mọi người kinh hãi. Công nhân bắt đầu thấy những bóng dáng mờ ảo lướt qua trong màn đêm, những hình ảnh ma quái hiện ra trong gương và cửa sổ. Một số người còn bị đánh thức giữa đêm bởi tiếng gõ cửa. Nhưng khi mở ra thì chẳng có ai. Những hiện tượng ngày càng trở nên đáng sợ hơn. Các thiết bị xây dựng tự nhiên ngừng hoạt động, máy móc hỏng hóc không rõ lý do. Nhiều công nhân báo cáo bị tấn công bởi những bàn tay vô hình, để lại những vết bầm tím và chảy xước trên cơ thể. Một số người khác thì bị ngã từ giàn giáo cao xuống mà không rõ nguyên nhân, gây chấn thương nghiêm trọng. Đỉnh điểm là một buổi chiều, khi ông Kim Long đang kiểm tra tiến độ công trình dưới bóng cây bàng cổ thụ. Một luồng gió lạnh lẽo bất ngờ ập đến, mang theo những âm thanh rùng rợn. Từ đâu đó, những hạt cát và đá nhỏ bay lên, xoáy cuộn quanh ông như một cơn bão nhỏ. Ông Kim Long bị cuốn vào giữa tâm bão, không thể thoát ra. Những viên đá bay va vào người ông, gây nên những vết thương đau đớn. Ông ngã xuống đất, cảm thấy toàn thân đau nhức và yếu ớt, nhìn quanh mà không thấy gì ngoài bóng tối. Khi tỉnh dậy, ông Kim Long nhận ra rằng mình không thể tiếp tục bỏ qua những lời cảnh báo nữa. Ông hiểu rằng nơi này thật sự bị nguyền rủa và cần một người có khả năng đặc biệt để giải quyết vấn đề này. Với chút sức lực còn lại, ông viết thư cho Minh Nghi, một nữ thám tử trừ tà nổi tiếng từ môn phái Ẩn Sơn. Cầu xin cô đến giúp đỡ. Thư viết: kính gửi thám tử Minh Nghi, tôi là Kim Long, một doanh nhân đang gặp phải những hiện tượng kinh hoàng tại mảnh đất tôi dự định xây dựng nhà máy. Nơi này dường như bị nguyền rủa, gây ra nhiều tai họa và thương tích cho tôi cùng các công nhân. Tôi cầu xin cô hãy đến đây, dùng khả năng của mình để trừ tà và mang lại sự bình yên cho chúng tôi. Tôi sẽ đợi cô ở ngôi nhà gỗ bên cạnh công trình. Xin chân thành cảm ơn. Bức thư nhanh chóng được gửi đi, mang theo hy vọng duy nhất của ông Kim Long. Còn Minh Nghi nhận được thư cầu cứu, không chần chừ lên đường đến vùng đất bị nguyền rủa để đối mặt với thế lực đen tối đang ẩn nấp nơi đây. Minh Nghi là một phụ nữ trẻ với vẻ ngoài điềm tĩnh và đôi mắt sắc sảo. Cô mang theo bộ dụng cụ trừ tà và những bùa chú đặc biệt của môn phái Ẩn Sơn. Khi đặt chân đến mảnh đất, Minh Nghi cảm nhận ngay lập tức sự hiện diện của một linh hồn mạnh mẽ. Cô quyết định bắt đầu điều tra từ cây bàng cổ thụ nơi được đồn là trung tâm của những hiện tượng kỳ lạ. Minh Nghi gặp phải rất nhiều khó khăn ban đầu. Cây bàng dường như được bao phủ bởi một màn sương mỏng, lạnh lẽo và u ám. Mỗi khi cô tiến gần, những tiếng thì thầm ma quái vang lên, khiến cô cảm thấy như có hàng trăm cặp mắt vô hình đang theo dõi. Nhiều đêm liền, Minh Nghi gặp ác mộng, thấy mình bị lạc trong rừng rậm, bị truy đuổi bởi những bóng đen vô hình. Những dấu hiệu này càng khiến cô tin rằng có một thế lực hắc ám đang ngăn cản cô điều tra sự thật. Không nản lòng, Minh Nghi kiên trì tìm kiếm manh mối. Cô dành nhiều ngày để khảo sát xung quanh cây bàng, nghiên cứu những dấu vết nhỏ nhất. Cô tìm thấy những mảnh vải cũ, những chiếc vòng cổ nhỏ và những mẩu bùa chú đã phai mờ. Những mảnh xương vụn nằm rải rác xung quanh gốc cây, nhưng không đủ để xác định được điều gì cụ thể. Một buổi sáng sớm, khi sương mù còn chưa tan, Minh Nghi quyết định thiền định dưới gốc cây bàng, tìm kiếm sự dẫn dắt từ các linh hồn. Trong giây phút tĩnh lặng, cô nhận thấy có một điểm bất thường, một khu vực dưới gốc cây tỏa ra luồng khí lạnh hơn so với xung quanh. Dùng trực giác nhạy bén của mình, cô bắt đầu đào bới khu vực đó. Khi lớp đất mỏng bị đào lên, Minh Nghi phát hiện một chiếc hộp gỗ nhỏ, bên trong chứa đựng những mảnh xương cốt của một đứa trẻ. Xương cốt đã bị giết hại một cách tàn nhẫn, điều này làm Minh Nghi càng thêm quyết tâm. Cô biết rằng linh hồn của đứa trẻ này chính là nguyên nhân gây ra những hiện tượng kỳ lạ. Minh Nghi cảm thấy cần phải giải thoát linh hồn đứa trẻ. Cô chuẩn bị nghi lễ trừ tà, dựng một bàn thờ nhỏ dưới gốc cây bàng, thắp hương và bắt đầu niệm chú. Khi cô thực hiện nghi lễ, bóng dáng của ma nữ hiện ra, mang theo một nụ cười lạnh lẽo và tiếng cười ám ảnh. Tiếng cười vang lên khắp nơi, như muốn chế nhạo nỗ lực của Minh Nghi. Trận chiến giữa Minh Nghi và ma nữ bắt đầu trong không gian u ám và lạnh lẽo dưới tán cây bàng cổ thụ. Minh Nghi, với vẻ mặt kiên định, rút 2 khẩu súng lục từ bao da bên hông. Những khẩu súng này không phải là súng thông thường, chúng được chế tác đặc biệt để bắn ra những viên đạn năng lượng,
mỗi viên đạn mang theo sức mạnh trừ tà mạnh mẽ. Khi ma nữ xuất hiện, ánh mắt đỏ rực của cô ta tràn đầy sự căm hờn và thách thức. Minh Nhi khai hỏa ngay lập tức, những viên đạn năng lượng bay vút qua không trung, để lại những vệt sáng chói lòa. Mỗi viên đạn chạm vào ma nữ, phát nổ với ánh sáng rực rỡ, đẩy lùi bóng tối và làm suy yếu sức mạnh của cô ta. Ma nữ gầm lên giận dữ, sử dụng quyền năng bóng tối để tạo ra ảo ảnh nhằm lừa Minh Nhi. Những bóng đen lởn vởn xung quanh Minh Nhi, nhưng cô không hề nao núng. Cô sử dụng tấm gương bát quái hộ thân, phản chiếu ánh sáng mạnh mẽ để xua tan những ảo ảnh và bóng tối xung quanh. Mỗi lần tấm gương tỏa sáng, bóng tối bị đẩy lùi, lộ rõ hình dạng thật của ma nữ. Minh Nhi tiếp tục bắn, những viên đạn năng lượng bay thẳng vào ma nữ, khiến cô ta phải lùi bước. Ma nữ tức giận, triệu hồi hàng loạt linh hồn trẻ con tấn công Minh Nhi. Những linh hồn này hiện ra như những bóng ma nhỏ bé. Đôi mắt trống rỗng và gào thét trong đau đớn. Minh Nhi phải dùng hết sức mình để bảo vệ ông Kim Long và những người khác. Cô xoay người, bắn liên tiếp những viên đạn năng lượng vào lũ quỷ. Mỗi viên đạn phát ra ánh sáng thanh tẩy, tiêu diệt chúng ngay lập tức. Trong lúc nguy cấp, Minh Nhi cảm nhận được cần phải sử dụng sức mạnh tối thượng của mình. Cô ghép hai khẩu súng lại, kết hợp chúng thành một cây côn mạnh mẽ hơn. Với sự tập trung cao độ, cô tung tuyệt chiêu, bắn ra một luồng năng lượng khổng lồ, hạ gục lũ quỷ một cách nhanh chóng và hiệu quả. Ma nữ không chịu thua, biến thành một hình dạng khổng lồ, cao lớn và đầy quyền uy. Bóng tối xung quanh cô ta dày đặc hơn, tạo ra một không gian ngột ngạt và đáng sợ. Minh Nhi biết rằng đây là trận chiến cuối cùng. Cô phải dốc toàn bộ sức mạnh để tiêu diệt ma nữ. Minh Nhi không chỉ dựa vào súng và tấm gương bát quái, cô còn sử dụng cây côn hợp từ hai khẩu súng. Cây côn này được chế tác đặc biệt để tăng cường sức mạnh trừ tà, có khả năng tạo ra những luồng năng lượng mạnh mẽ. Cô xông lên, cây côn trong tay phát ra ánh sáng xanh lấp lánh, đối đầu trực diện với ma nữ khổng lồ. Ma nữ sử dụng sức mạnh bóng tối tấn công Minh Nhi, những đòn tấn công dữ dội và nhanh chóng. Nhưng Minh Nhi, với sự nhanh nhẹn và kỹ năng điêu luyện, né tránh và phản công một cách hiệu quả. Mỗi cú đánh của cây côn đều mang theo ánh sáng trừ tà, làm suy yếu sức mạnh của ma nữ. Cuối cùng, Minh Nhi sử dụng tấm gương bát quái để phản chiếu ánh sáng mạnh mẽ nhất, tạo ra một luồng sáng bao trùm lấy ma nữ. Trong giây phút quyết định, cô tung một cú đập mạnh mẽ với cây côn, đánh thẳng vào trung tâm của hình dạng khổng lồ, tiêu diệt ma nữ hoàn toàn. Ma nữ gào thét trong tuyệt vọng trước khi tan biến vào hư vô, bóng tối cũng theo đó mà biến mất. Khi Minh Nhi tưởng rằng trận chiến đã kết thúc, một tiếng động lớn phát ra từ dưới gốc cây bàng. Từ lòng đất, bộ xương khô lâu mà ma nữ đã tạo ra bắt đầu trỗi dậy, nhưng không chỉ là một bộ xương bình thường. Nó là Khô Lâu Vương, một thực thể kinh hoàng, được tạo ra từ nhiều bộ xương khác nhau, với trí tuệ và sức mạnh vượt trội. Đôi mắt rỗng tuếch của nó phát ra ánh sáng đỏ rực, và từng khớp xương kêu lên những âm thanh ghê rợn khi nó cử động. Minh Nhi cảm nhận ngay sự đe dọa từ thực thể này. Khô Lâu Vương không chỉ có sức mạnh phi thường, mà còn có khả năng triệu hồi và điều khiển các linh hồn khác. Nó ra lệnh cho những bộ xương xung quanh sống dậy và tấn công Minh Nhi. Những bộ xương này, dù không mạnh bằng Khô Lâu Vương, nhưng đông đảo và hung hãn, tạo nên một đội quân ma quái bao vây lấy Minh Nhi. Minh Nhi rút hai khẩu súng lục và bắt đầu bắn ra những viên đạn năng lượng, ánh sáng chói lòa phát ra từ mỗi viên đạn xé tan màn đêm. Mỗi phát bắn đều chuẩn xác, nhưng số lượng kẻ địch quá đông khiến cô phải liên tục di chuyển để tránh bị bao vây. Mỗi lần Minh Nhi hạ gục một bộ xương, Khô Lâu Vương lại triệu hồi thêm nhiều bộ xương khác. Như một cơn sóng không dứt, Khô Lâu Vương tiến đến, mỗi bước đi của nó làm mặt đất rung chuyển. Nó vung tay, tạo ra những luồng khí lạnh lẽo tấn công Minh Nhi. Cô dùng tấm gương bát quái để phản chiếu ánh sáng trừ tà, nhưng sức mạnh của Khô Lâu Vương quá lớn, khiến cô phải lùi bước. Những đòn tấn công của nó mạnh mẽ và nhanh chóng, đẩy Minh Nhi vào tình thế nguy hiểm. Minh Nhi cố gắng sử dụng hai khẩu súng ghép lại thành một cây côn để tăng cường sức mạnh. Cô sử dụng cây côn này như một vũ khí đa năng, vừa có thể tấn công bằng năng lượng mạnh mẽ, vừa có thể cận chiến. Tuy nhiên, sức mạnh của Khô Lâu Vương quá lớn,
khiến cô phải chật vật tránh né. Một lần, cô bị trúng một cú đánh mạnh, bị hất văng ra xa, cơ thể đau nhức và mệt mỏi. Máu chảy từ vết thương, nhưng cô không bỏ cuộc. Minh Nghi gượng dậy, quyết tâm không để thế lực hắc ám này chiến thắng. Trong lúc tuyệt vọng, Minh Nghi bỗng nghe thấy tiếng bước chân và giọng nói quen thuộc. Đồng môn của cô, những sư huynh đệ từ môn phái Ẩn Sơn, đã đến kịp thời. Sư huynh Trương Long, sư tỷ Ngọc Hân và sư đệ Minh Huy đã có mặt. Sư phụ sáng nay trong lòng cảm thấy bồn chồn nên đã bói một quẻ hung cát. Cảm thấy có điểm không lành nên đã phái chúng ta đến hỗ trợ em, lo rằng em sẽ gặp nguy hiểm. Chúng ta đã đến đây ngay lập tức, may mà chúng ta đến kịp, đại sư huynh Trương Long nói, ánh mắt kiên quyết. Minh Nghi mỉm cười yếu ớt, cảm ơn sư huynh, sư tỷ và sư đệ. Em đã gặp phải một thử thách lớn. Sự xuất hiện của đồng môn như tiếp thêm sức mạnh cho Minh Nghi. Các sư huynh đệ nhanh chóng tạo thành đại trận Kim Cang Phục Ma trận. Ba người đứng thành hình tam giác, mỗi người niệm chú và kết hợp sức mạnh tinh thần. Trận pháp bắt đầu phát sáng, tạo ra một kết giới mạnh mẽ bao vây Khô Lâu Vương, ngăn không cho nó triệu hồi thêm các bộ xương khác và khống chế sức mạnh của nó. Khô Lâu Vương gào thét, cố gắng phá vỡ kết giới, nhưng trận pháp Kim Cang Phục Ma quá mạnh mẽ. Những luồng ánh sáng từ trận pháp kết hợp với nhau, tạo ra một lưới năng lượng khổng lồ bao trùm lấy Khô Lâu Vương, khiến nó không thể di chuyển hay tấn công. Sư tỷ Ngọc Hân hét lên, Minh Nghi, đây là cơ hội của em. Hãy dứt điểm nó. Minh Nghi hiểu rằng đây là cơ hội tốt nhất để tiêu diệt Khô Lâu Vương. Cô tập trung toàn bộ sức mạnh, nâng cao cây côn hợp từ hai khẩu súng. Ánh sáng từ cây côn sáng rực, phản chiếu lên tấm gương bát quái tạo ra một luồng sáng mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Với một tiếng hét quyết tâm, Minh Nghi tung đòn kết liễu, quét mạnh cây côn trúng trung tâm của Khô Lâu Vương. Cây côn phát ra một luồng năng lượng cực mạnh, tạo ra một vụ nổ ánh sáng chói lòa. Khô Lâu Vương gào thét trong đau đớn, thân thể bị xé toạc bởi sức mạnh trừ tà. Cuối cùng, nó tan biến vào hư vô, không để lại dấu vết nào. Đội quân ma quái cũng bị tiêu diệt hoàn toàn, trả lại sự yên bình cho mảnh đất này. Minh Nghi ngã quỵ, kiệt sức nhưng lòng đầy biết ơn vì sự giúp đỡ của đồng môn. Cảm ơn sư huynh, sư tỷ và sư đệ. Em không thể làm được điều này nếu không có mọi người. Trương Long mỉm cười, đỡ Minh Nghi đứng dậy, chúng ta là đồng môn, giúp đỡ nhau là lẽ đương nhiên. Bây giờ, hãy hoàn tất nghi lễ và giải thoát linh hồn cho những ai đã bị hại. Cả bốn cùng nhau thực hiện nghi lễ cầu siêu và giải thoát linh hồn cho những ai đã bị hại. Mảnh đất bị nguyền rủa giờ đây đã trở nên thanh bình, không còn bóng dáng của thế lực hắc ám nào. Ông Kim Long và những người khác bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến Minh Nghi và các sư huynh đệ. Ông Kim Long quyết định biến nơi này thành một khu tưởng niệm để tôn vinh những linh hồn bị hại và bảo vệ mảnh đất khỏi những kẻ xấu xa trong tương lai. Minh Nghi và các sư huynh đệ trở về môn phái Ẩn Sơn, mang theo kinh nghiệm và lòng kiên định, tiếp tục hành trình trừ tà của mình, bảo vệ sự bình yên cho những nơi họ đi qua. Trận chiến với Khô Lâu Vương là một thử thách lớn, nhưng cũng là một bài học quý giá về sức mạnh của lòng dũng cảm và tình đồng đội. Trên đây là câu chuyện Thám tử Minh Nghi và bí ẩn Khô Lâu Vương. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các câu chuyện tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng trao đổi. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.